tiền thì mẹ nó tưởng mình ăn trộm ăn cướp gì sao á. Thế bọn nhìn thế. Đi ô tô á? Ừ. Đi ô tô mà tưởng ăn trộm ăn cướp. Ý là hôm ấy chủ nhật ăn ngày nghỉ. Vợ chồng bảo chồng vào đây gửi từ ở trên tài khoản. Làm gì đến nỗi thì thế bọn nó nghe. Ui giời.